trả lại cho nhau. Mời cả nhà lắng nghe vọng cổ trả lại cho nhau với tiếng hát của Đào Hoa Việt. Biết mất nhau rồi tiếc nhớ chi, tình xưa khép cửa đời mong gì. Đêm nay nửa mặn hồn trắng sai hôm nào giờ tan thành khói mây mờ xa. Nhìn nhau rồi mai chia cách đôi nơi, đớn đau suốt đời em ơi. Thôi rồi kiếp này phụ nhau bao yêu thương xin vui chôn sâu. Con nhận kênh của má Ngọc Bội 53 rồi. Mến chào má Ngọc Bội ạ. Chúc má buổi tối vui vẻ. Anh Thương Nguyễn đợi em gái xíu nha. Cũng ít kênh thôi, không có đợi lâu đâu anh. Đi đâu quay lại sớm nha anh. Vài người nữa là tới lượt anh ạ. Nghe nghe ngờ tiếng mắng nên anh
trong mong nhớ chưa thành mà thôi nhà lìa xa. Ok, anh trai quan họ nha. Hát với quan họ với anh Hoài rồi đúng không? Hôm nay em sẽ hát cổ với anh. Anh nói câu chia ly mà lòng em nghe cay đắng. Sao anh nỡ đang tâm khổ tình em giấc mơ xưa. Ngày mai này anh vui cùng ai kia đắm say mộng tình, còn riêng sầu em từng đêm khuya nhớ thương một mình. Đừng nói gì thêm nữa, chuyện tình mình như dịp lá mùa thu. Rồi mai này ai sẽ mặc áo cô dâu, ai tiễn chân ai, ai ngậm ngùi nhìn ai đau khổ. Bên cổng tân hôn ai gục đầu lao lệ đô, ai tủi hờn nhìn ai sẵn đừng like giao lưu. Cảm ơn cả nhà đã cổ vũ cho anh em ạ. Anh trai Phong Võ chưa chịu lên sân khấu đúng không? Không chịu bình luận kênh lại cho em không nhớ kênh của anh đâu.